chống văng vật DC. Và ưu điểm thứ hai đó là hệ thống chuyển góc tuyệt đối 100%, không bị hao mòn tự nhiên. Và sau đây thì tôi sẽ đi vào chi tiết phần động cơ và test nhôm cho anh em xem máy P450. Như dòng máy khác thì dòng máy này được thiết kế thân máy theo hàng Thổ Nhĩ Kỳ. Và phần động cơ và lưỡi thì chúng tôi được thiết kế theo hàng Liên Thanh của Cộng hòa Liên bang Đức. Đây anh em được xem một lưỡi. Và motor là motor của thiết kế theo kiểu Ý, motor vuông, hàng công nghệ Ý, motor vuông bản lớn và lõi đồng 100%. Và hệ thống dây trượt vuông, motor chuyển động lưỡi cắt lên xuống chống văng vật DC. Và đối với những dòng máy này thì chúng tôi được thiết kế là những góc sẽ bằng lưỡi và motor, nên khi anh em dùng về lâu dài thì vấn đề bị lệch góc hay như là 100% được khắc phục là không có, nên anh em dùng rất là yên tâm. Đó, đấy là hai ưu điểm chính con máy này. Còn tất cả những thiết kế chi tiết nhỏ khác thì đều được thiết kế rất chuẩn như hàng cao cấp bây giờ. Ví dụ như là bơm dầu thông minh, hay là đèn soi trước, cũng như là hãm hơi tự động và piston dầu của chuyển động giữa các lên xuống. Đó, anh em nhìn piston dầu cũng rất là lớn, giúp cho lưỡi chuyển động êm ái hơn. Và sau đây thì tôi sẽ test thử vết cắt nhôm cho anh em xem. Đây là nhôm sinh pha nhập, bảo dày là 2,2 mm. Tuy nhiên thì anh em đặt nhôm và kẹp vào thì máy được thiết kế là miếng kẹp bên trên là bằng nhôm. Về dùng lâu dài thì anh em thấy là kẹp rất là chắc chắn và không bị móp nhôm. Đây anh em phải để ý vào cái piston kẹp thiết kế rất chuẩn theo hãng, theo thiết kế theo kiểu Thổ Nhĩ Kỳ. Đấy, sau đây tôi sẽ cắt thử cho anh em xem. Chúng ta sẽ khởi động motor. Và cắt thử. Đây anh em có thể xem video đây. Không hề có văng vật, không hề văng để xê nhôm, rất là an toàn. Đây, anh em có thể xem sản phẩm vết cắt rất là mượt. Nhôm sinh pha nhập. Cắt không một vết gọn anh em nhé. Đấy, vì là lưỡi để dưới lên nên anh em yên tâm về vấn đề là văng vật để xê nhôm. Thì trên đó là tôi giới thiệu cho anh em